sạch. Sao vậy? Ngon mà. Mà có đã không mà có? Ôi đã quá, giỏi quá. Con nhức lưng dữ lắm á. Nhức lưng đó ngoại. Nhức lưng. Trời mưa và hay bị nhức lưng. Nhức lưng cái này mình có cách nào cho nó hết nhức không ta? Mỗi lần thấy họ lăn trái nhào. Trái nhào không ngoại? Nhào hả? Mùa này có trái nhào không ta? Chắc kiếm cũng hơi khó đó. Đâu để mai con đi kiếm thử coi. Làm đỡ nhất không ngoại? Suri mai đi mẹ Duyên không? Đi dẫn chị hai không đi nữa. Chị hai nữa hả? Dạ. Rồi mai rủ chị hai đi luôn ha. Dạ. Hai đứa biết trái Bình Bát không? Biết. Ở đây có trái chín nè. Ở dưới quê Duyên thì cây Bình Bát này mọc dại nhiều lắm. Nó mọc ở ven bờ kinh mương này nè, không cần phải trồng đâu. Đặc biệt là vào mùa hè này thì rất là sai trái. Bây giờ Duyên sẽ hái thêm một số trái xanh về cho ngoại. Hồi đó, tụi nhỏ ở quê đâu có nhiều quà bánh. Đến mùa Bình Bát chín, chỉ cần thấy mấy trái vàng rụng ven bờ mương là mừng lắm rồi. Bình Bát, hay người quê mình vẫn gọi là mãng cầu rừng. Chẳng ai trồng, cứ tự mọc ven bờ rào, bờ kênh mà năm nào cũng sai trái. Chút có trái nào hấp mình kéo xuống mạnh lên. Một trái, thải qua cho chị này. Phủi con kiến đi. Rồi, tiếp tục một trái nữa. Ôi không thấy đi đâu. Sao vậy? Em bị gì khác á? Con thấy cái nhỏ rồi nè. Mỗi lần đi ngang, nghe mùi Bình Bát chín là cả đám lại ý ới gọi nhau đi hái. Hái được đem về, dăm với chút đường, thêm ly đá lạnh là đã có một món giải khát ngon lành. Chỉ đơn giản vậy thôi mà đứa nào cũng thích thú vô cùng. Hai đứa ơi, đợi mẹ Duyên ấy Bình Bát cho ăn nè. Rồi, ăn thử trái Bình Bát nha. Dạ. Cái này hả mẹ Duyên? Không, trái xanh đó để tí mình đem về cho bà cố. Dạ. Mình ăn trái này ha. Ăn thử nha. Đó giờ hai đứa chưa ăn hả? Mình nha lừa hột cái mình nhả hột ra. Mẹ Duyên ơi, cái này rửa ra được. Chưa, cái này chưa có chín này, giờ mình phải vú nó thêm. Wow. Cái giá ăn trước đi mẹ Duyên. Thơm. Không, thử nha. Chơi thử trước đi. Duyên nhìn sợ. Có gì đâu, này là giống như trái cây mà lừa cái hộp ra. Ngon không? Chua ngọt. Sao vậy? Ngon mà. Đắng. Con thấy đắng hả? Con đừng ăn cái vỏ. Đừng ăn đúng cái vỏ là nó bị đắng á. Đây này, con ăn nữa nè. Suy không biết thưởng thức rồi. Chưa, con không biết ăn cái này. Không ăn hả? Dạ. Không biết ăn cái này hả? Dạ. Để chút về mẹ Duyên dầm đường bỏ đá vô ăn thử nha. Dạ. Ăn xong rồi mình đi hái tiếp nha. Dạ. Kéo mẹ Duyên dậy coi. Đứng lên, hai đứa. Đi ra nữa. Kéo, mạnh lên. Ây da. Dạ, mẹ Duyên.
bát mà thấy nó chín là phải hái thôi, nhưng mà mình cũng chưa biết làm gì với nó nữa, để suy nghĩ thêm mới được. Đến bây giờ, mỗi lần cầm trái bình bát trên tay, Duyên lại nhớ những ngày rong chơi giữa đồng quê. Cái vị ngọt thanh, xen chút chua nhẹ của bình bát không chỉ là hương vị của một loại trái cây, mà còn là cả một miền tuổi thơ bình yên, mộc mạc mà đi đâu cũng nhớ. Bây giờ mình sẽ đem bình bát này vú trong khạp gạo, chắc tầm khoảng 2-3 ngày là nó sẽ chín thôi, tại vì đang mùa hè rất là nóng. Trái bình bát này khi mà chín á, nó sẽ có một cái mùi thơm rất là đặc trưng, mà ai mà chỉ cần nghe được cái mùi đó thôi thì sẽ nhớ lại thời ký ức tuổi thơ liền. Kêu đi hái trái nhào mà từ sáng giờ chưa thấy. Có rồi nè ngoại. Có hả? Dạ, mà hồi sáng con đi hái á, con đi kiếm không có trái nhào, cái người ta chỉ trái bình bát cũng hay lắm ngoại. Trái đó là mấy người họ có bú họ cũng lăn hết á. Dạ, rồi nằm xuống đây, con làm cho. Đây nè ngoại. Vô liền. Giờ lăn gì là tối ngủ êm á. Này chắc nó rút dữ hả ngoại? Đã không? Hút đó tay hồi đó bà ẩm bà cố á. Nóng không ngoại? Được gì được. Vậy nó mới đá nè. Bây giờ ngoại có lăn trái này chưa ngoại? Chưa, mà bà nghe người ta nói. Dạ. Người ta nói lăn bình bát cũng đỡ đau lắm. Vậy là chút nữa ngoại phải cởi áo ra nha. Hồi mà cái này nó giảm nóng á, cởi áo ra con lăn nó chắc nó rút nhiều hơn á. Vậy nó rút hơn.
Push. Mẹ Duyên con gà nè. Cầm cho mẹ Duyên coi. Thôi, đưa lại cho mẹ Duyên. Gì? Cười gì? Dạ mẹ ơi, nói gì? Thôi. 2, 3. Quả địa. Cái gì vậy? Cái lộn. Cái lộn rồi đó. Quả địa cầu. Vô ngồi chơi tụi nó rồi. 4 đại dương. Đại dương xong rồi bắt đầu mới dương. Rồi làm lại. Để mẹ Duyên vô lấy bình bát ra ăn nha. Dạ. Nè, bình bát tới nè. Yeah. Đã dữ rồi ta. Con chọn cái ly này. À nè, Tia chọn ly nào? Nè Nào ngoại. cũng vậy chứ gì đâu. Không ăn á, lúc ăn á, nó chua, nó đắng hay mùi. Còn nấu lên nó ngon. Cái này đâu có nấu đâu. Mẹ Duyên đâu có nói đâu. Mẹ Duyên chỉ bỏ thêm đường thôi à. Bỏ đường bỏ đá vậy thôi chứ không nấu. Đây là chứ ơi. Chúc ăn gà nha ngoại. Nhưng mà ngoại ăn chay rồi, mấy đứa ăn đi. Trời ơi, uổng vậy?
Tại tôi ăn chay mà uống gì. Sao bữa nào con làm món gì ngon ai cũng ăn chay hết trơn vậy? Thì tới ngày ăn phải ăn. Hồi mà quên ngoại đâu có ăn được. Để con ăn rồi con đưa nhận xét lại cho. Tả lại, đó là nghe được. Miêu tả lại phải không? Mẹ Duyên, Hả? nước sốt đất có cay không mẹ Duyên? Không. Làm cho tụi con ăn mà làm cay sao ăn được? Mà có cay con ăn được không? Không. Hạ xuống vậy đó, nó chín rồi nãy làm cái câu dù cuốn lên xong chín. Dạ, giờ hạ xuống rồi ăn. Hạ thôi. Hồi nãy con sợ nó lửa nó bạo quá, nó cháy con gà. Vậy là nó hơi than nó hực lên chứ đâu có cháy gì đâu. Còn con nào nữa không? Hết rồi ngoại. Quấn rồi đem vô dẹp chứ để đi đạp nó chết. Ôi rồi, nó chín rồi. Đây, cái đùi của Suri đây. Tia một cái đùi luôn ha. Đi xuống đang cắn được. Nè, Tia. Đây mẹ Duyên cắt ra cho nó dễ cắn. Con không biết ăn da. Ít rồi. Nó văng cái nước vô quần mẹ Duyên. Có mỡ. Kéo cắt ra cho. Có mà con dính dầu mỡ à? Vậy nó mới ngon. Có. Ăn đi con, tập trung ăn thôi. Nhanh đi vô để mũi rồi. Khó rồi. Ba uống quá nhiều sợ ba bị xỉu. Có xỉu lần nào chưa? Xỉu là say á. Giống như bà già vậy đó. Thay răng rồi. Răng rụng răng thôi à. Rồi mấy đứa giờ ngồi ăn bà có vô nha. Dạ. Nhanh giờ. Sắp cái ghế vô nha thì ăn. Mặn quá. Nó Định đâu có. bà cố kêu cầm cái ghế vô thì bà cố. Con biết rồi. Muốn đang nha mà. Mấy con. Đây mẹ Duyên bẻ cho. Bẻ được không? Hey. Bẻ gì cây vậy? Nè, nhưng mà người ta bẻ được. Thấy không? Nè. Đi, thôi nhà mình vô đi. Trời tối mũi á. Chơi ha. Đi ăn xách cái ghế. Ây da, Suri đỡ mẹ Duyên vậy Suri. Ây da. Ây da. Vô thôi. Đây. Nó chạy luôn.